Quá khứ kia của anh chỉ còn là những giá vàng. Quá khứ kia của anh chỉ là người luôn sống trong đời chờ. Em sẽ không về đâu. That's what you say. Em sẽ không về đâu. Đừng chờ đợi những giấc mơ. Trong giấc mơ của anh giờ cần những cái lối ra. Trong giấc mơ của anh giờ còn là những tháng lạnh lùng. Em có nghe được không? Em có nghe được không? Em có nghe được không? Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được.